Mày tận hứa đi. Mày đã khai những gì với sơ quát? Chúng mày sắp chết hết cả lũ rồi. Nhớ nào. Đi. Này, Láo à. Nói. tao không nói. Mày đi à? Thế đi không? Chết đi. Anh Nam Mô chết rồi. Cẩn thận một. Nào rồi đâu? Em đây đại ca. Mày biết tại sao thằng kia chết không? Đáng phải chết. Tốt lắm. Đại ca, em có làm gì sai đâu. Tao thử mày thôi. Dọn dẹp đi. Ok anh. Anh yên nghỉ. Em máy là em của anh. Em phải tìm cách chuồn đây thôi. Thằng này dã man quá. Đại ca, em đã chôn cất đàng hoàng rồi. Tốt lắm. Mày đây canh gác. Hai này đi theo tao. Yes. Mình phải lấy lại tiền công của mình mấy năm nay. Được. Đây rồi. Để lại tao khẩu súng. Yes. Thằng kia, anh cho mày đồng vào tiền đại ca. Chết rồi vậy. Alo, vậy là hết tiền của đại ca đi rồi. Cái gì? Anh đừng có ngại quyền cho nó. Giết nó. Let's go. Dừng lại. Xong rồi. Giết nó chưa? Bọn em giết rồi. Nhưng mà bị bọn xấu quát truy đuổi rồi. Tốt lắm. Tao cũng đang ngồi cặp chúng nó đây. Tạt ra. Yes. Hey.
lừa này mà bắt đầu. Anh nhìn em sẽ là em của anh. Bắt đầu. Ông rồi, đi xa. Bắt đầu. Bọn em giết rồi, nhưng mà bị bọn xấu gắt theo đuổi. Bắt đầu. Thì huýt sáo thì quay ra đây nhá, chuẩn bị này. Bắt đầu.